tìm con, tìm nơi biển xanh sông ngát mênh mông. Mẹ đi tìm con, thuyền kia mong manh giữa những bão giông. Mẹ đi tìm con, sao khổ đau làm một nhân. Chers compatriotes, chers amis, chers Saint-Georgiens, il était une fois une idée, il était une fois un rêve, il était une fois un projet, il était une fois un devoir de mémoire. Oui, la communauté vietnamienne l'a réalisé. La communauté vietnamienne a fièrement et laborieusement contribué à l'édification de ce chef-d'œuvre, à la fois sentimental, commémoratif et historique. Cette statue a un caractère sentimental, car la communauté vietnamienne veut rendre hommage à la France, terre d'asile et pays des droits de l'homme, qui nous a permis de reprendre espoir, notamment à tous ceux qui l'ont choisi comme terre d'accueil. Nous, et plus particulièrement les Boat People, nous gardons une profonde gratitude envers Monsieur le Bernard Kouchner, à l'époque président du Médecins du Monde. Từng ngày qua, trong cuộc sống tha hương, mỗi người chúng ta đều ấp ủ trong tận cùng tư tư, một hoài bão, một niềm trăn trở, như một giấc mơ, như một bổn phận. Vâng, ngày hôm nay, tại nơi đây, cộng đồng người Việt chúng ta đã thực hiện được một hoài bão, một giấc mơ và một bổn phận. Cộng đồng người Việt hay hãnh diện đã cần cù góp sức để thực hiện một kiệt tác nghệ thuật bao gồm 3 khía cạnh bổn phận này: tưởng niệm, lịch sử và tình cảm. Khía cạnh tưởng niệm, vì qua tác phẩm điêu khắc được dựng lên trước mắt quý vị, cộng đồng chúng ta muốn biểu dương nghĩa vụ tưởng niệm để nhắc lại cho thế hệ hậu sinh đừng quên thảm cảnh của một dân tộc đã nhiều lần di tản trong suốt chiều dài lịch sử. Tại đây, chúng ta đặc biệt nhắc lại thảm cảnh của những thuyền nhân Việt Nam đã dùng những phương tiện khó khăn nhất, liều lĩnh nhất trên đường đi tị nạn chính trị. Nhắc lại quá khứ không phải để gây thêm hận thù, không phải để gây thêm chia rẽ, mà nhắc lại quá khứ với ước mong một sớm mai đây toàn dân Việt Nam sẽ có dịp khép lại cái quá khứ hải hùng vừa qua để cùng nhau xây dựng lại căn nhà Việt Nam, mà trong đó tình người phải được đặt lên hàng đầu, và như thế toàn dân ta sẽ được sống trong tự do, dân chủ và nhân bản. Chúng tôi và đặc biệt những thuyền nhân Việt Nam vẫn giữ lòng tri ân sâu xa đối với ông Bộ trưởng Bernard Kouchner, nguyên chủ tịch của Hiệp hội Y sĩ Thế giới. Vào thời điểm di tản cao độ nhất của thuyền nhân Việt Nam, ông đã tranh đấu dấn thân vào những vùng biển cả bất chấp nguy hiểm để cứu cấp hàng vạn thuyền nhân và cho phép chúng ta ngày hôm nay sống trên mảnh đất tự do, dân chủ, xây dựng lại cuộc đời hội nhập vào xã hội Pháp. Sau cùng, chúng tôi muốn nói rằng điểm chủ yếu trong bức tọa lạc trước mắt quý vị ngày hôm nay là biểu tượng của sự hy sinh to tát của tất cả những thuyền nhân, và trong đó chúng tôi xin đặc biệt vinh danh sự hy sinh của những phụ nữ, những người mẹ đã mang nặng đẻ đau, đã không chút do dự, đã bất chấp hiểm nguy trong cơn biến loạn để bảo tồn một tương lai tươi sáng cho thế hệ hậu sinh trong tự do và hy vọng. Và như thế, các hiền mẫu này đã hoàn thành sự hy sinh khả kính nhất và đã thực hiện được giấc mơ của mẹ. Để chấm dứt, tôi xin kính gửi đến quý vị, các bác, các anh chị 2 câu thơ được trích trong bài Bình Ngô Đại Cáo của Nguyễn Trãi. Hãy lấy đại nghĩa để thắng hung tàn, hãy lấy chí nhân để thay cường bạo. Xin cảm ơn quý vị. Madame la députée Chantal Brunel et Monsieur le maire Hugues Rondeau de vous approcher pour couper le bandeau d'inauguration.
tôi cái micro đây. Không kịp. Bon ben, allez-y. Merci. C'est comme à la messe. C'est comme à la messe. Député, restez là, s'il vous plaît, pour pouvoir tirer le tissu avec M. Hugo Rondeau. Voilà, nos deux personnalités s'approchent pour tirer le fil. On le tire dans quel sort? Par là? Par celui-là? Ici. Vous me tournez le dos là. Allez dans le bureau. Faites le tour, faites le tour, regardez, on marche à la France, terre d'asile, en mémoire des good people vietnamiens. Voici, c'est les noms. Et voilà. Aujourd'hui, nous célébrons aussi une étape particulièrement importante de l'histoire du Vietnam. Il y a 65 ans, presque jour pour jour, le Vietnam acquérait son indépendance après presque un siècle de tutelle française. Cette statue, avec la forme élancée vers le ciel, évoque ses souvenirs du passé. Elle rappelle l'espoir et le courage dont le peuple vietnamien a fait preuve tout au long de son histoire. Mais elle rappelle aussi les années de souffrance tragique dont chacun d'entre vous porte sans doute encore le souvenir. Certains parmi vous se souviennent du jour où ils ont dû fuir leur pays. Pour certains autres, ce fut un père, une mère, un frère ou une sœur. Cette statue est un hommage à votre engagement et à cet événement historique. Aujourd'hui, je voulais vous dire combien j'étais heureux d'être présent pour l'inauguration de cette statue, car je vous découvre encore plus que je ne le pensais, nombreux et généreux. Généreux car vous avez su vous mobiliser pour réaliser cette statue et la dédier à la France et l'offrir à Bussy. Et je voulais rendre hommage à l'ensemble des bénévoles, notamment conduits par Christophe Nguyen, qui ont su encore une fois se mobiliser pendant de longues années pour que ce projet devienne une réalité. Vous avez su vous mobiliser parce qu'il s'agit avant tout et surtout d'une œuvre d'art, et je voulais rendre hommage à Vaudin Lan, sculpteur, qui a su trouver un style néoclassique, empreint de beauté, qui plaira, je pense, à tous les Buxan-Georgiens, qu'ils soient d'origine vietnamienne ou pas. Hôm nay chúng tôi được vinh hạnh đến sự lễ khánh thành tượng đài niềm mơ ước của mẹ. Trước tiên, chúng tôi xin cảm ơn quý hội đã tạo cho chúng tôi điều kiện. Kính chào quý vị quan khách hiện diện hôm nay. Cũng xin có lời nhấn dặn đến con em chúng ta. Dù ở đâu, hoàn cảnh nào, cũng không nên quên cội nguồn. Mình là người Việt Nam. Phải thương yêu, đùm bọc nhau và cùng nhau gìn giữ truyền thống và văn hóa của chúng ta. Đến biển đâu